bạn có thể tin tưởng rằng sức khỏe tài chính của mình vẫn đang rất khả quan. Chỉ vì tuần này chiếc bếp từ chưa nhấp nháy bão lỗi, cái máy lạnh vẫn nhả bạt ngàn hơi mát, chiếc xe tay ga vẫn để lên tức thì, và cái răng khôn chưa nhói lên buốt óc. Nhiều người soi vào bảng lương, nhìn vào cái ví không hề rỗng tuếch và tự nhủ, mình không tiêu xài hoang phí, mình không vung tay cờ bạc, mình vẫn đang đi làm đều đặn, vậy là mình ổn. Nhưng sự ổn định đó, nực cười thay, đôi khi chỉ là một ảo giác mong manh được tạo ra bởi vì toàn bộ những cỗ máy đắt đỏ đang vắt sức nâng đỡ cuộc sống của bạn vẫn còn nín nhịn, chưa rủ nhau đình công. Sự mong manh thực sự của một hộ gia đình bình thường hiếm khi nổ ra chỉ từ một quyết định ngu ngốc duy nhất. Đừng đi tìm một vụ làm ăn sụp đổ hay một cú vay tín dụng rợn người. Sự sụp đổ thường bắt nguồn từ một dạng nợ vô hình, cực kỳ yên lặng, mà chúng ta vẫn gọi vắn tắt là bảo trì bị trì hoãn. Có một cái bẫy tâm lý cực kỳ phổ biến. Khi cái bơm nước rỉ nhẹ, bạn tặc lưỡi. Gọi thợ thì phiền phức, tốn mấy trăm ngàn, thôi cứ để qua tháng sau. Khi quạt tản nhiệt của chiếc laptop làm việc bắt đầu kêu to và máy hay bị đơ, bạn bảo, dạo này đang ráng gom tiền, cũng thi thoảng máy mới dở trứng, ráng bóp bụng thêm vài quý rồi đổi máy luôn một thể. Chiếc lốp xe bị mòn tới mức bám đường kém. Đợi có tiền phụ cấp hãng thay. Cái răng thi thoảng ê buốt khi uống nước đá. Chẳng đau quặn lên thì cứ từ từ đi nha khoa. Mỗi khi bạn hẹn qua tháng sau, bạn tưởng tượng rằng mình vừa tiết kiệm được một khoản tiền. Sai lầm. Bạn không hề tiết kiệm được đồng xu cắt bạc nào. Bạn chỉ đang rút ra một khoản vay nóng ngắn hạn, thế chấp bằng độ mài mòn của món đồ đó và trên chính sức chịu đựng rủi ro hẹp hòi của cuộc đời mình. Vấn đề của những khoản nợ không in sao kê này là chúng không đòi tiền lãi hàng tháng theo kiểu ngân hàng rỉa từng phần trăm. Nó tĩnh lặng ấp ủ một sức công phá theo cấp số nhân và trừng phạt bạn bằng cách xé rách màng bọc sống còn của bạn chỉ trong một đêm. Cuộc sống hiện đại của chúng ta được thiết kế sinh tồn dựa trên một tổ hợp vật lý và sinh học cực kỳ phức tạp. Chiếc xe bạn đi làm không được phép hỏng giữa cầu, đường truyền internet không được rớt trong lúc họp, sức khỏe của bạn không được sụp xuống quá 24 giờ đồng hồ. Tất cả những hệ thống đó, cái nào cũng mang trên mình một chiếc đồng hồ đếm ngược, dập dình về tuổi thọ. Và xác suất để những chi tiết kết cấu này lão hóa rồi gãy vụn vào cùng một thời điểm, hoặc nối đuôi nhau cháy khét trong một cái vòng xoáy xui xẻo 30 ngày là lớn hơn bạn tưởng tượng rất nhiều. Cái giá khắc nghiệt của bảo trì trì hoãn là sự dồn cục liên đới. Một cái lỗ sâu răng nhỏ nếu không trám sẽ biến thành cái răng phải hút tủy và bọc xứ tốn gấp 10 lần. Một tiếng kêu rột rạt ở lốp xe nếu lờ đi có thể đẩy bạn tới việc thay luôn cả bộ truyền động đắt tiền. Hãy thử lục lọi lại ký ức xem những tháng bạn thấy mình nghèo khổ và ngộp thở nhất đâu phải vì bạn vừa chốt mua một cái túi xách xa xỉ hay ăn bữa tối 5 sao. Đó thường là cái tháng mà mùng 3 xe vừa chết máy, mùng 7 điện lạnh cúp nguồn, ngày 15 đường nước vỡ, và tới ngày 23 thì mầm bệnh cấp tính ập tới. Mỗi món hư hỏng riêng lẻ chỉ tốn thời gian, nhưng khi chúng kéo quân đến theo kiểu dây chuyền, chúng lập tức đè bẹp hệ sinh thái dòng tiền của bạn. Tháng lương ấy bỗng dưng biến thành tiền nộp phạt cho thảm họa. Sự khác biệt tàn nhẫn giữa một người thật sự vững chãi và một người chỉ đang tưởng mình mạnh không phải là câu chuyện thu nhập cao hơn nhau đôi 30 triệu. Nó nằm ở chỗ, người vững chãi chủ động ghi nợ tuổi thọ của sự hỏng hóc vào sổ tay ngân sách. Khi họ khoanh một số tiền hàng tháng lại, họ không tưởng tượng viển vông đó là thành tích giàu có. Họ hiểu đó là tiền trả góp trước cho việc tấm áo này kiểu gì rồi cũng rách, hệ thống ống này kiểu gì rồi cũng bục, và chiếc lưng này trước sau gì cũng biểu tình. Họ đang dùng tiền để đàm phán, mua lấy sự bình thản khi tai ương chắc chắn gõ cửa. Nhưng với những kẻ mắc kẹt trong ảo ảnh của sự an toàn, khoản thu nhập dư ra mỗi tháng lại hay bị nhầm lẫn thành tiền vô thường vô phạt. Họ háo hức đăng ký thêm đủ thứ dịch vụ giải trí, gánh thêm một đống trả góp gia dụng, tự tin rằng dòng tiền của mình đã dư giả một cách an toàn. Cho đến khi 4 quả mìn báo hạn hết đát nổ ầm ầm cùng một tuần, lúc đó họ mới sững sờ nhận ra mình không hề có một lớp đệm giảm chấn phòng bị nào. Những món nợ bảo trì này không tự bốc hơi, chúng chỉ lùi lại trong tĩnh lặng, đợi gom thành một cục tàn bạo, nhằm vung ra cú đấm tước trắng mọi quyền lựa chọn tự do còn sót lại trong ngân sách hộ gia đình của bạn.
Nhiều người sụp đổ tài chính cá nhân không phải vì chi tiêu thiếu khôn ngoan, hay do mang tiền đi đầu tư vào đâu đó lỗ lã. Họ sụp chỉ vì họ đã lãng quên điều cơ bản nhất. Vạn vật quanh họ vẫn đang mục ruỗng đi đều đặn từng ngày, với một cái hóa đơn bảo trì ngày càng đội giá. Tự do tài chính, ngạo nghễ nhất, thực chất lại đến từ bạn thẳng thắn ghi nhận sự phân rã ấy như một loại chi phí cố định phải trả để tồn tại, và lạnh lùng rút tiền ra chốt số để ngăn mọi cuộc khủng hoảng liên đới. Wow! Nếu bạn nhận ra góc nhìn tài chính đi thẳng vào lõi đau thực tế này là cần thiết cho dòng tiền của mình, thì subscribe The Survival Ledger, tài chính thời loạn nhé!